Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh YouTube Học Pha Chế. Đây là khóa học pha chế trà sữa online được chia sẻ và phát sóng miễn phí trên kênh YouTube Học Pha Chế từ thứ Hai tới Chủ nhật hàng tuần. Tại video lần này tôi sẽ tiếp tục chương trình chia sẻ tới anh chị và các bạn công thức cách làm hai món đồ uống, đó là món trà dâu và trà cam đào dâu. Đầu tiên thì mình sẽ hướng dẫn chia sẻ các bạn công thức cách chúng ta làm món trà dâu tây. Như các bạn thấy mình có một chiếc ly với dung tích size 700ml. Và ở đây thì tôi cũng đã chuẩn bị trước, chúng ta có dâu tây tươi. Như các bạn thấy thì dâu tây mình cũng đã rửa sạch. Sau đó thì chúng ta mình cắt bỏ vỏ cuống ha. Rồi, và cam thì mình cũng đã thái lát sẵn. Và chúng ta có đào ngâm các bạn ha. Đó, thì cũng có thể chia sẻ với cả các bạn một cái kinh nghiệm, một cái mẹo, đó là cái đào ngâm khi mà mình mua về á thì nó sẽ ở trong một cái hộp mà thiếc, hộp inox đúng không? Thì chúng ta mình sẽ đưa cái đào ngâm đó vào bên trong một chiếc ca nhựa như thế này. Sau đó thì các bạn có thể là mình dập màng lại hoặc đậy nắp. Như vậy thì chúng ta sẽ bảo quản được tốt hơn, thay vì mình để ở trong cái chiếc hộp mà thiếc như vậy, bởi vì nó sẽ rất nhanh hư hỏng các bạn ha. Ok, thế thì chúng ta mình sẽ tiến hành bắt đầu làm món trà dâu. Thì để làm món trà dâu thì chúng ta ngoài ra mình sẽ cần phải có cốt trà xanh nữa. Rồi, như các bạn thấy ở đây thì mình cũng đã chuẩn bị sẵn cốt trà xanh hương nhài các bạn ha. Đó, và chúng ta đã đầy đủ nguyên liệu và bây giờ mình sẽ tiến hành bắt đầu làm món trà dâu. Thì cách chúng ta làm món trà dâu như sau. Đầu tiên thì mình cũng sẽ chuẩn bị một bình Boston shaker như thế này. Đó, và chúng ta sẽ tiến hành đưa dâu tây vào đây. Rồi, mình sẽ sử dụng dâu tây tươi. Đó, và mình sẽ đưa một lượng dâu đấy là 2 trái các bạn ha. 2 trái dâu. Đó. Sau đó thì chúng ta mình sẽ tiến hành là dầm dâu, nhưng trước khi dầm thì chúng ta sẽ cho syrup trước ha. Rồi, chúng ta sẽ cùng có siro dâu. Và mình sẽ đưa vào đây với định mức đó là 30ml. Mình sẽ có 30ml siro dâu. Rồi, như các bạn thấy là tôi có 30ml siro dâu. Và mình đưa siro dâu vào đây. Sau đó thì chúng ta mình tiến hành là mình sẽ dầm trái dâu của mình. Đó, mình sẽ dầm cho trái dâu của mình nát vụn ra các bạn ha. Thao tác này sẽ giúp cho món trà dâu của mình nó sẽ mang cái sắc dâu và cái hương vị của nó sẽ rất là tươi. Ok. Tiếp theo thì chúng ta mình sẽ có nguyên liệu, đó chính là siro chanh vàng, lemonade concentrate. Đó, các bạn có thể sử dụng siro chanh vàng, hoặc rằng là chúng ta nếu không có, mình hoàn toàn có thể là cho vào đây 10ml nước cốt chanh tươi các bạn ha. Ví dụ như chanh vàng đâu. Đấy, chanh vàng đây. Nhưng mà ở đây thì tôi sẽ sử dụng cái công thức đấy là chúng ta sẽ sử dụng siro thì nó sẽ ngon hơn ha. Mình sẽ sử dụng là 10ml siro chanh vàng lemonade concentrate. Mình đưa vào đây. Đó, và chúng ta có 10ml siro chanh. Để cho cái món trà dâu của mình á, nó sẽ có thêm một cái vị chua chua nữa. Đó, để nó cân lại cái vị ngọt ha. Ok. Tiếp theo thì chúng ta mình sẽ có 20ml siro đường. 20ml siro đường. Rồi, mình có 20ml siro đường và mình đưa vào đây. Ok. Rồi, bây giờ thì mình sẽ tiến hành là mình cho trà. Thì chúng ta sẽ sử dụng là cốt trà xanh hương nhài và chúng ta sẽ có cái định mức đấy là 250ml cốt trà xanh hương nhài. 200 này. Và mình sẽ thêm 50ml nữa.
Ok, và đây là như các bạn thấy là tôi có 250ml cốt trà xanh hương nhài. Rồi, và mình có thể là mình tiến hành mình khuấy qua một chút. Rồi, sau đó thì bước cuối cùng mình cho đá. Rồi, như các bạn thấy là món trà dâu thì làm nó cũng rất là đơn giản thôi. Mình cho đầy đá lên ha. Ok, sau đó thì chúng ta mình có thể là mình khuấy trước khi mình shake ha. Mình khuấy để cho cái hỗn hợp của mình nó lạnh đã. Sau đó mình mới bắt đầu là mình shake để đảm bảo rằng là cái hỗn hợp của mình khi mà mình đậy bình shake và mình shake á thì nó sẽ không bị bật nắp ha. Ok, và bây giờ thì tôi sẽ tiến hành là shake. Đậy nắp to này, đậy nắp nhỏ. Đó, chúng ta tiến hành shake. Mở nắp. Chúng ta mình rót ra đây. Rót ra ly. Rồi, tôi sẽ thêm một chút đá. Ok. Đó. Và cuối cùng thì mình sẽ trang trí dâu tây tươi lên phía trên các bạn ha. Đó. Thì dâu tây tươi thì mình cũng sẽ sử dụng là 2 đến 3 trái dâu. Mình đặt lên phía trên. Thông thường thì mình sẽ cho là 3 trái các bạn ha. Đó, bởi vì trái dâu của mình thì nó cũng nhỏ thôi nên mình sẽ cho là 3 trái. Đó. Như vậy là hoàn thành. Rất là đơn giản. Ok, tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn công thức cách chúng ta làm món trà cam đào dâu. Để làm món trà cam đào dâu thì mình sẽ làm như sau. Đầu tiên thì nguyên liệu của mình như các bạn thấy là chúng ta sẽ gồm có là cam vàng và mình sẽ có thêm một chút chanh ha, để mình cân lại cái vị ngọt cho nó sau này. Thì đầu tiên thì chúng ta mình sẽ đưa một miếng cam vàng vào bên trong ly. Đó. Rồi. Sau đó thì chúng ta cũng đưa 2 quả dâu vào đây các bạn ha, 2 trái dâu. Đưa 2 trái dâu tây vào đây. Đó. Và chúng ta mình sẽ tiến hành là mình dầm ha. Mình dầm cả dâu rồi cả cam. Để mình chiết xuất cái hương vị của nó, vị cam và vị dâu. Ok. Sau đó thì bước tiếp theo mình cũng sẽ sử dụng bình shaker. Đó. Và chúng ta sẽ tiến hành thực hiện những bước như sau. Đầu tiên thì mình sẽ cho siro trước. Thì siro mình sẽ gồm có siro đào. Siro đào mình sẽ cho một cái định mức đó là 30ml siro đào. Rồi mình có 30ml siro đào. Siro dâu mình sẽ sử dụng là 20ml. Như vậy là tổng chúng ta có 50ml. Đó. Và với món này thì chúng ta mình cũng sẽ có một gói trà đào Koji các bạn ha, trà đào hòa tan đó. Đó, và chúng ta sẽ chỉ cho một chút thôi, 1/3 cái gói này với định mức khoảng từ 2 đến 3 gram các bạn ha. Mình không cho nhiều.
mình sẽ cắt ra. Rồi, và mình sẽ chỉ sử dụng một cái định mức rất là nhỏ. Như vậy thôi là đủ rồi. Một chút xíu. Một chút xíu để chúng ta có một cái vị đào nó mang cái hương vị nó đặc biệt ha. Ok, đó. Và đến đây thì mình sẽ có thể là cho siro. Và tiếp theo là mình sẽ cho trà ha. Với món này thì mình sẽ sử dụng định mức trà là 200ml các bạn ha. Chúng ta có thể sử dụng định mức trà xanh, phốt trà xanh hương nhài từ 200 đến 250ml. Ngoài ra các bạn cũng hoàn toàn có thể sử dụng là cốt trà ô long xanh, là cái loại trà ô long lên men với mức độ thấp đó, các bạn ha. Nó sẽ có màu xanh. Đó, mình cho 200ml thôi. Rồi. Sau đó thì tiếp theo thì mình sẽ vắt vào đây một chút nước cốt chanh ha. Rồi, mình sử dụng dụng cụ vắt chanh. Và mình sẽ tiến hành là mình vắt. Đó, không cần nhiều. Mình sẽ chỉ cần một cái mức nó từ 5 đến 10ml là đủ rồi. Ok. Chúng ta có một chút chanh vàng sẽ cân lại được cái độ ngọt của nó ha. Nó sẽ có vị ngọt nó thanh hơn. Ok, giờ thì chúng ta sẽ có thể là cho đá. Rồi, mình sẽ tiến hành là stir nó lên, mình sẽ khuấy lên ha. Mình sẽ khuấy lên khi nào mà nó lạnh ha. Sau đó thì mình sẽ đổ vào ly. Đó. Rồi, như vậy là ok. Đó, đến đây các bạn cũng hoàn toàn có thể shake lên, hoặc là chúng ta có thể là đổ trực tiếp ra ly luôn. Đó, như vậy là mình vừa đủ một ly ha. Rồi, đến đây thì mình đã hoàn thành xong món trà cam đào dâu. Thì bây giờ mình sẽ trang trí cho nó bằng cách là mình sẽ đưa cái miếng cam này lên các bạn ha. Đó, mình sẽ đưa miếng cam vào đây. Các bạn có thể mình gài miếng cam vào bên trong này, bên trong ly của mình đây. Đó, gài như vậy ha. Sau đó thì tiếp theo thì mình sẽ gồm có đào và dâu. Dâu tây mình sẽ cho là 2 trái ha. 2 trái dâu đưa lên. Đó. Và mình có đào ngâm nữa. Đây, đào ngâm đây ha. Mình sẽ lấy đào ngâm, mình sẽ cắt. Rồi. Thì chúng ta cũng sẽ chỉ cần là một nửa trái này các bạn ha, một nửa trái đào ngâm này thôi. Ok. Và tôi sẽ cắt làm 3 miếng. Và mình sẽ đưa lên đây. Như vậy là xong. Rồi, tổng kết ngày hôm nay chúng ta có gì? Hôm nay thì tôi đã hướng dẫn chia sẻ các bạn công thức cách chúng ta làm 2 món đồ uống, đó là món cam đào dâu và món trà dâu tây. Hy vọng với những sự chia sẻ vừa rồi đã có thể giúp ích được cho anh chị và các bạn. Nếu như các bạn thấy nội dung hay và có ý nghĩa thì cũng đừng quên là ủng hộ kênh YouTube Học Pha Chế bằng cách đăng ký kênh, nhấn like và chia sẻ video các bạn nhé. Xin cảm ơn các bạn và xin chào, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.